For safety reasons, we will now demonstrate the safety of the without attention. Đây là dây an toàn. This is your seat belt. Quý lôi cài dây bằng cách ấn phần mặt phẳng vào đầu khóa, thắt chặt bằng cách kéo đầu dây. To fasten, insert a metal tip into the buckle and tighten by pulling the strap. Và mở bằng cách nhấc đầu khóa. To unfasten, lift out. Khi tín hiệu cài dây an toàn bật sáng, quý khách hãy trở về chỗ ngồi và cài chặt dây an toàn. Whenever the seatbelt sign is on, you must return to your seat and fasten the seatbelt. Đây là mặt nạ dưỡng khí. This is your oxygen mask. Trong trường hợp mất áp suất, mặt nạ dưỡng khí sẽ tự động rơi xuống từ hộc phía bên trên ghế ngồi của quý khách và từ trên trần trong phòng giám sinh. Quý khách lưu ý gỡ bỏ khẩu trang trước khi sử dụng mặt nạ dưỡng khí. In case of decompression, it will automatically drop down from the passenger service ribbon above your head and from the ceiling in the lavatories. Passengers are requested to remove the oxygen mask if worn before using the oxygen mask. Quý khách kéo mạnh mặt nạ gần nhất, đặt lên mũi và miệng, choàng dây qua đầu rồi thở bình thường. Pull the mask firmly towards you. Place the mask over your nose and mouth with the headband tightly around your head and breathe normally. Quý khách hãy đeo mặt nạ cho mình trước, rồi cho các người đi cùng. Put on your mask first and then assist others under your care. Áo phao được đặt bên dưới ghế ngồi của quý khách. Quý khách lưu ý không lấy áo phao ra khỏi vị trí khi không có thông báo của tiếp viên. The life vest is located under the seat. Passengers are requested not to remove the life vest from its location unless instructed by cabin crew. Trong trường hợp phải hạ cánh khẩn cấp trên nước, quý khách lấy áo và choàng qua đầu. In case of emergency ditching, to use it, slip it over your head like this. Vòng dây qua eo, cài khóa và thắt chặt dây. Clip on the waistband and pull it tight. Quý khách làm phồng áo phao tại cửa thoát hiểm bằng cách giật mạnh thẻ đỏ. At the exit, before leaving the aircraft, pull the red tab to inflate your life vest. Nếu áo phao không phồng lên, quý khách có thể tự làm phồng áo phao bằng cách thổi vào miệng van. If it fails to inflate, blow into the tubes. Ngoài ra, trên áo phao còn có một đèn và còi để thu hút sự chú ý trong trường hợp cứu nạn. There are a light and a whistle to attract attention. Trên máy bay có 8 sự thoát hiểm, thắp những vị trí thoát hiểm gần nhất. There are 8 exits on the aircraft. Please locate your nearest exits. 2 cửa ở phía sau, 2 exits in the rear. 4 cửa ở giữa khoang hành khách, 4 exits in the middle. Và 2 cửa ở phía trước, 2 exits in the front. Trong quá trình thoát hiểm, quý khách lưu ý bỏ lại hành lý. During evacuation, leave your hand luggage. Nếu có khói trong khoang khách, quý khách hãy cúi thấp người và đi theo phía đèn thoát hiểm đến cửa thoát hiểm gần nhất. If there is smoke in the cabin, please stand low and follow the emergency light to the nearest exit. Quý khách vui lòng đọc bản hướng dẫn an toàn được đặt ở túi ghế